Đây, đây là đường vào nhà hàng của chú Hoàng nhá. Đây, bia Hoàng Anh này. Đấy. Hai bên là hai cây bưởi rất là to này. Đó. Bên cạnh là những cái cây xanh mà được chú Hoàng mang từ Cát Bà về đây này, trực tiếp mang từ Cát Bà về đây. Đấy, ở đây là không gian của nhà hàng. Không gian của nhà hàng thì rất là thoáng, bốn hướng đều đón gió này. Đó. Các bạn này, các bạn nhìn thấy bàn xịn không? Sạch sẽ không? Đấy. Mấy anh em. Rất là sạch sẽ luôn. Đây là khu vực để đồ này. Đấy, bát đĩa được bài trí rất là